Xin chào mọi người, chào mọi người trở lại với nhóm review. Thì hôm nay nhóm xin giới thiệu về cách điều khiển động cơ. Ở trên tay mình đây là động cơ 775 loại 18.000 vòng đang rất hot trên thị trường. Đó. Thì động cơ này có sử dụng điện áp là 12V và công suất là khoảng 150W. Đó. Thì như các bạn đã biết thì không phải lúc nào chúng ta cũng sử dụng hết công suất của nó, nên là hôm nay nhóm xin làm video hướng dẫn các bạn đấu nối thêm cái module điều khiển động cơ đây, để điều khiển tốc độ cho động cơ và ứng dụng phù hợp với lại các cái công việc mà bạn sử dụng, phù hợp với công suất đấy các bạn sử dụng. Rồi. Thì trên tay mình đây là module điều khiển động cơ DC 6 đến 28V 3A. Thì đây module gồm có một nhúng chiếc am này để chỉnh tốc độ này, hai chân header, đó là một hai chân này là cấp nguồn vào cho module này, và hai chân này, hai chân motor cộng và trừ là cho đầu ra cho motor. Rồi. Thì module này điện áp cấp vào có thể từ 6 đến 28V và công suất max là 3A. Rồi. Thì bây giờ mình sẽ đây, khi mà chưa có module điều khiển động cơ nhá, mình sẽ cấp trực tiếp nguồn 12V vào này để xem sức mạnh của động cơ 775. Rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành kết nối thêm cái module điều khiển động cơ này. Các bạn lưu ý là đấu chúng đúng chiều âm dương. Motor này. Âm này. Đấu nguồn này. Âm này. Rồi. Bây giờ mình đã đấu xong, mình cấp nguồn 12V. Âm này. Thì đầu tiên mình sẽ để nút chất áp ở mức min, mức nhỏ nhất. Ok. Cái nguồn này. Cái nguồn 12V. Đây, 12V. Thì các bạn lưu ý là sử dụng cái nguồn 12V thì các bạn nên sử dụng từ 3A trở lên thì mới đảm bảo công suất cho cái động cơ này. Ok. Mình bây giờ mình sẽ điều khiển tốc độ cho nó này. Tăng dần này. Đây là max công suất của nó. Mình giảm xuống này. Đó. Đây là mức quay chậm nhất. Đó. Thì với cái module điều khiển động cơ này, các bạn có thể tùy biến cái tốc độ của động cơ 775 để phù hợp với lại các cái ứng dụng của mình. Rồi. Thì video về hướng dẫn về cái lắp thêm module điều khiển động cơ cho con 775 này đây là kết thúc. Thì cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại các bạn các video lần sau.